trôi. Mà đôi tim vẫn cứ hận thù, vẫn cứ ngại ngùng. Hãy nắm tay em đi hỡi anh, hãy nói yêu em không đắn đo, ta thuộc về nhau rồi sẽ không lìa xa trọn đời. Hãy nhắm đôi mi trao chiếc hôn, hãy lắng tai nghe tim thiết tha, ta thuộc về nhau rồi sẽ không lìa xa mãi mãi. Không được, vẫn chưa an toàn. Lỡ có chuyện gì thì làm sao mình chạy được ta? Làm sao để an toàn đây? Dậy! Dậy! Anh mà sầm sỡ tôi á, rồi tôi chém anh á. Cầu mong cho đêm nay trôi qua thật nhanh, không có chuyện gì xảy ra. Đây là phòng của Trúc mà. Sao mình lại ngủ trên cái giường này? Kỳ vậy. Ủa, Trúc đâu à? Sao mình lại ở đây? Mở cửa. Hả? Mở cửa Trúc Có ơi. chuyện gì vậy? Sao tôi lại ở trong phòng này? Tôi muốn đi toilet. Anh đi ngủ đi, sáng mai tôi mở cửa cho anh. Không được, tôi không có nín được. Tôi muốn đi liền nè. Sắp tè ra quần tới nơi rồi nè. Trời ơi, khó chịu quá. Mở cửa đi Trúc ơi. Tôi khó chịu quá, sắp bể bong bóng rồi. Mở cửa liền đi. Làm ơn đi mà, Trúc ơi. Mà buông ra, tôi đâu có ngu. Mà em đẹp quá Trúc ơi. Anh biết thái mà, trời ơi. Tôi không mở cửa đâu, anh ráng nín đi. Trúc, mở cửa liền đi. Làm sao mà tôi chịu nổi, tôi muốn đi toilet. Trời ơi, cô ác quá. Làm sao mà tôi nín đến sáng được. Kệ anh, Đau quá. đó là chuyện của anh, tôi không cần biết. Trời ơi,
Anh đi ngủ đi, sáng mai tôi mới mở cửa cho anh. Trời, sao cô ác độc quá Đừng có vậy? kêu nữa nha. À, trời ơi. Cô không mở cửa hả? Đừng có trách tôi nha. Chắc là ngủ lại rồi. Anh đi ngủ đi, sáng mai vậy tôi xử anh á. Nam, mở cửa coi, trời sáng rồi kìa. Mở cửa cho tôi, nhanh lên coi. Nam. Nghe rồi, nghe rồi. Sáng sớm đập cửa sùm. Dậy đi, sáng rồi kìa. Mở đi, nhanh lên. Nhanh đi, làm gì mà lâu quá vậy? Dậy, tôi nói anh nghe không? Hả? Mở cửa lẹ lên. Trời ơi, sao tôi nằm ở đây? Đây là phòng Trúc mà. Yeah. Sao ối tùm lum vậy nè? Mở cửa đi, làm cái gì mà lâu vậy? Khai quá hả? Mở nhanh lên. Sao khai quá vậy trời? Chờ một chút. Nhanh lên. Mở cửa ra Chờ coi. một chút. Làm cái gì mà lâu quá vậy? Chờ một chút tôi ra liền. Nhanh lên. Trời. Anh làm gì trong đó mà lâu quá vậy? Anh có biết là tối qua anh làm gì không? Mùi gì mà khai quá vậy? Nồng nặc luôn. Tanh quá. À! Anh nói là giường của tôi hả? Nhìn nè, ói là giường của tôi nè. Đừng có nói là đái nữa nha. Trời ơi, anh nói là giường của tôi rồi nè. Đi làm cho tôi mau lên. Tại sao lại ói là giường của tôi? Giờ sao giờ? Coi nè, quay cái mặt qua coi nè, ói là giường của tôi nè. Coi nè. Ghê quá. Ghê quá. Tránh xa tôi ra. Kinh tởm. Ghê muốn chết. Cho tôi xin lỗi. Xin lỗi cái gì? Phải chi đừng có làm đâu phải xin lỗi. Kinh tởm. Anh đã dọn sạch sẽ chưa vậy? Rồi. Rồi cái cục gạch đó. Anh nói rồi đó. Anh đi tè ra đó. Anh làm ô uế cái phòng của tôi. Thì làm sao bây giờ tôi có thể ngủ trong cái phòng của tôi được hả? Mà ói mửa thì có thể hiểu được. Tôi không thể tưởng tượng là anh có thể tè trong cái phòng của tôi. Kinh tởm thiệt á. Ghê quá. Lúc đó chắc tôi xỉn quá nên chẳng biết trời đất gì nữa. Tôi bậy quá. Nhục nhã thiệt. Ủa mà tại sao tôi lại ngủ trong phòng Trúc vậy? Lúc đó anh
xỉn quá cần câu, không biết trời đất vậy đó. Tôi tính quăng anh ra ngoài sân ngủ rồi đó chứ. Ai làm vậy dã man quá. Tôi kéo anh ra đến trước cửa rồi đó, mà sợ anh trúng gió chết, cho nên tôi đem anh vô nhà lại đó chứ. Cảm ơn Trúc. Mà sao Trúc để tôi ngủ trong phòng Trúc vậy? Ủa, anh xỉn vậy, tôi không nhốt anh vô phòng của tôi. Lỡ nửa đêm anh dậy anh làm gì bậy bạ rồi sao? Xỉn vô rồi, đâu có tự chủ được bản thân. Lúc đó đâu còn là con người nữa, mà là con ma rượu á, biết không? Tôi nhốt anh vô cho chắc ăn. Phòng bệnh còn hơn chữa bệnh mà. Vậy tối qua tôi có quậy không? Tôi không nhớ gì hết trơn á. Anh đừng có nói tôi là không nhớ gì hết nha. Không. Thiệt không đó? Thiệt. Trúc biết tôi quá rồi mà. Nhậu xỉn là sáng hôm sau tôi quên sạch luôn á. Vậy chứ anh nhớ được gì, anh nói tôi nghe coi. Tôi nhớ là Trúc đưa tôi 200.000 để mua thuốc. Rồi sao nữa? Rồi tôi quyết định không đi mua thuốc nữa, mà dùng 25.000 để đi uống bia. Ủa, mua thuốc với uống bia đâu có liên quan gì đến nhau đâu. Thì tôi nghĩ đằng nào cũng xài 25.000. Uống 1-2 chai bia Trúc đâu có biết đâu. Nếu về nhà Trúc hỏi là uống thuốc chưa, thì tôi nói là uống thuốc rồi. Lừa dối. Rồi sao nữa? Rồi tôi mới vô một cái quán rất bèo, gọi 2 chai bia. Mỗi chai là 13.000, 2 chai là 26.000. So với tiền thuốc chỉ hơn có 1.000 à. Tính toán hay ghê ha. Rồi sao nữa? Uống bia xong thì tôi đi về nhà. Sau đó tỉnh dậy tôi thấy mình nằm trên giường của Trúc. Mà anh có chắc là anh uống chỉ có 2 chai bia không á? Tôi cũng không chắc lắm. Ừ, thì có coi như là anh uống chỉ có 2 chai đi. 2 chai là 26.000. 200 trừ 26.000 là 174.000. Vậy 174.000 của tôi đâu? Lúc đã dậy tôi có lục túi để tìm nhưng mà không thấy xu nào hết á. Hay là tối qua Trúc lấy rồi? Đừng có nói bậy bạ nha. Tôi lấy rồi thì tôi nói là tôi lấy rồi. Đêm qua về tôi có kiểm tra túi của anh, nhưng mà không có còn đồng nào hết trơn á. Kỳ vậy. Chắc là rớt mất tiêu rồi. Đêm qua anh nói là anh đi taxi về đây đó. Vậy hả? Vậy chắc là trả tiền taxi hết trơn rồi. Thà đi taxi còn hơn rớt mất tiêu đúng không? Tối qua anh chơi sang, anh đi về đây bằng taxi. Vậy lúc anh đi bằng gì? Xe đạp của Trúc. Hả? Xe đạp? Nhớ rồi phải không? Vậy xe đạp của tôi ở đâu? Chắc là tôi để ở quán bia rồi. Vậy tối qua anh uống bia ở quán bia nào? Tôi không nhớ nữa. Sao mà không nhớ được? Lúc đó anh chưa có xỉn mà sao không nhớ được? Lúc tôi hiệu thuốc đi ra, tôi đi lòng vòng rồi tấp đại về một quán bia nào đó ở ven đường. Quán nào ta? Quán nào ta? Mình bỏ xe đạp ở đâu ta? Vậy đi đi. Tôi xin cô mà. Đi liền đi, xin xỏ cái gì? Đừng mà. Tôi biết lỗi của tôi rồi. Anh có đi liền không? Nói nhiều quá. Tôi kêu anh đi, anh làm gì vậy? Bộ anh bị khùng hả? Cô muốn giữ lại hết đồ đạc quần áo của tôi để trừ vô số tiền tôi thiếu cô đúng không? Cô muốn tôi ra đi tay trắng đúng không? Anh nói cái gì vậy? Tôi biết tôi sai, tôi có lỗi rồi. Tôi đáng bị đuổi đi. Nhưng mà nỡ lòng nào cô đối xử với tôi tàn nhẫn như vậy? Muốn tôi ra đi tay trắng hay sao? Anh vẫn còn xỉn hay sao? Nãy giờ nó lảm nhảm gì vậy? Ra đi tay trắng tay đen là sao? Thì cô đòi giữ được tất cả số đồ đạc của tôi, rồi đuổi tôi đi. Như vậy không gọi ra đi tay trắng thì gọi là gì? Trời ơi. Chắc tôi cười bể bụng quá à. Tôi đuổi anh đi hồi nào? Hả? Cô nói vậy là sao? Chính cô vừa mới nói là tôi phải đi ngay mà. Tôi nói anh đi ngay là đi đến cái chỗ anh uống bia hôm qua đó. Cái chỗ mà anh để quên xe đạp đó. Đem xe đạp về đây. Nếu thực sự hôm qua anh để quên xe đạp ở đó. Hiểu không? Như vậy Trúc không đuổi tôi đi nữa hả? Chính xác. Thôi đi đi. Tuân lệnh. Ê, khoan đã. Cầm lấy 20.000 ăn sáng. Với lại xe có hư, có tiền mà sửa xe. Cảm ơn nha. Trúc thật tốt bụng. Tôi chỉ tốt lần này nữa thôi đó nha. Nếu mà anh còn muốn ở đây, anh không được đụng đến bia rượu nữa. Dù chỉ một giọt thôi. Nếu không tôi đuổi đi thiệt đó. Hiểu, tuân lệnh. Đi đi. Ủa, nhưng mà tôi đi xe này rồi thì Trúc ra chỗ bán sách bằng gì? Làm mất xe rồi tốt với tôi quá ha. Đi bằng xích lô chứ đi bằng cái gì. À mà thôi,
Anh đi bộ đi, để xe này lại cho tôi. Thôi, Trúc đi xích lô đi. Chứ đi tìm kiếm khắp Sài Gòn mà đi bộ chắc tôi chết quá. Vậy mà tưởng quan tâm đến tôi lắm chứ. Thôi tôi đi trước nha. Ừ, đi đi. Ê, có dừng cái bẫy. Dạ. Trúc la lên trễ quá à. Trời ơi, anh té kiểu này không mưa xe mới lạ đó. Đi đi, để tôi gỡ cái bẫy ra cho. Ừ, gỡ bẫy ra giùm tôi nha. Thằng Nam vẫn khỏe mạnh. Vậy là em yên tâm rồi nghe. Tối hôm qua nó say xỉn như vậy, không biết nó có quậy không nữa. Tội nghiệp con Trúc, sống chung nhà suốt đêm một đứa xỉn như thằng Nam, không biết nó xoay sở làm sao hả trời. Ở đâu ta? Quán nào trời? Có tìm được chỗ uống bia hôm qua không? Tìm thấy rồi. Vậy còn chiếc xe làm sao? Tôi tới mấy cô phục vụ nói á, là tối hôm qua tôi uống bia xong tôi quên lấy xe, và họ kêu tôi lại lấy xe rồi. Tôi lấy xe đi rồi. Vậy chứ anh làm mất xe ở đâu? Tôi không nhớ nữa. Vậy là mất thiệt rồi. Mà cũng may. Cái gì? Ủa, nghĩa là mất xe đạp là may á hả? Tôi nói mất xe là xui, chứ may hồi nào. Hả? Rõ ràng là tôi vừa nghe Trúc nói là may mà. Tôi Tôi nói thấy có gì may đâu. tôi nói may á, là may là mất xe của tôi. Xe tôi có 80.000 à. Chứ mất xe của anh đó, xót ruột luôn đó. 800.000, một đống tiền. Ừ ha, mà tôi thấy người ta nói cũng đúng. Trong cái rủi có cái may. Chứ xe đạp của tôi bị tụi con dẹp thằng Khánh nó phá. Tính ra hay đó. Đúng là bụng chèo khéo trống. Mà hôm qua á, có phải Trúc nói là tôi đi taxi về không? Tôi đâu biết đâu. Anh nói vậy thì tôi nghe vậy. Hay là chắc xỉn quá rồi nói lung tung đó. Không phải, bởi vì á là tối hôm qua á, tôi uống bia là hết 182.000. Rồi tôi boa thêm cho các cô ấy 25.000 nữa. Tổng cộng là 207.000. Như vậy làm gì còn tiền đi taxi. Chắc là tôi quăng xe đạp của cô ở đâu á, rồi đi bộ về. Đúng không? Không tiền mà bày đặt xài sang. Bo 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 bo. Tôi nói vậy á, tức là 200 cô đưa, cộng với 7.000 tôi có nữa, là 207.000. Như vậy là tôi hết sạch tiền. Đâu làm gì còn tiền đi taxi. Đó, ý tôi nói là vậy đó. Anh để xe ngoài đường vậy, chắc mất rồi chứ sao tìm lại được nữa. Mà kỳ này phải mua xe đạp mới đó. Tôi trừ vô tiền lương của anh đó. Trừ luôn 200.000 anh đi uống bia. Mới tháng đầu tiên à. Mà kỳ này không được lãnh lương nữa nha. Mà còn bị thiếu nợ tôi nữa đó. Biết rồi. Mà tôi nói anh nghe, anh còn muốn ở với tôi thì anh không được đụng đến một giọt bia rượu nào hết. Anh mà còn uống bia uống rượu nữa tôi đuổi anh ra khỏi nhà đó. Tôi thề luôn, lần này á là tận tới già luôn á. Hôm qua tính uống 2-3 chai thôi, ai ngờ uống hết cả kết lúc nào không hay. Bia rượu cái gì đâu mà ham dữ vậy. Chỉ tội mất tiền, mất xe. Mà cũng hên anh về nhà được đó nha. Chứ uống bia rượu vô, mất tự chủ. Đi đường nguy hiểm muốn chết. Cảm ơn vì đã lo cho tôi nha. Tôi nói vậy là không phải lo cho anh đâu. Là trách anh á, tránh móc á. Ủa, vậy hả? Vậy mà tôi cứ tưởng... Ủa, mà Trúc có chắc là tối hôm qua tôi đi taxi về không? Chắc chứ không chắc. Đêm qua anh xỉn với tôi đâu có xỉn đâu. Mà nhớ lộn. Mà có chuyện gì vậy? Bởi vì á, tối hôm qua tôi cũng mơ tôi đi taxi về. Mà cảm giác này á, giống thật hơn là mơ nhiều. Giống thật lắm kìa. Tôi mơ thấy á, là tôi đi taxi tới trước cửa nhà ba mẹ tôi luôn. Và rồi ba mẹ tôi cũng xuất hiện. Mà cô biết cảm giác của tôi lúc đó là cực kỳ mắc cỡ và nhục nhã. Tôi nhớ rõ cái cảm giác đó lắm luôn á. Mà nó rất là thật kìa. Tại sao ta? Nghe cũng lạ thiệt đó.
Mà anh có muốn biết mơ thật hay không thật không? Cách nào? Đi qua nhà hỏi ba mẹ anh. Không. Không đời nào tôi muốn bước chân vào căn nhà đó nữa. Chứ đừng nói là tôi gặp lại hai con người tàn nhẫn mà tôi đã từng gọi là ba mẹ đó. Vậy thì thôi. Thôi, đọc sách đi. Cuốn nào bây giờ? Cuốn gì cũng được, bữa giờ anh lựa sách hay lắm mà. Thôi hôm nay đọc thơ đi ha. Ừ. Thơ Nguyễn Bính đi. Nguyễn Bính á, làm thơ tình là xuất sắc luôn. Mà Trúc có biết không, hồi xưa đi học phổ thông á, tại sao tôi thích thơ Nguyễn Bính không? Bởi vì dễ thuộc. Bài nào đây? Bài nào đây? Thôi bài này đi ha. Ghen. Cô nhân tình bé nhỏ của tôi ơi, tôi muốn môi cô chỉ mỉm cười. Những lúc có tôi và mắt chị, nhìn tôi những lúc tôi xa xôi. Tôi muốn cô đừng nghĩ đến ai, đừng hôn dù thấy cánh hoa rơi, đừng ôm gối chiếc đêm nay ngủ, đừng tắm chiều nay biển lắm người. Ủa? Anh Nghĩa. Hôm nay đến đây làm gì không biết. Chào Trúc. Chào anh Nghĩa. Không ngờ gặp Nam ở đây nha. Mày tới đây làm gì vậy? Muốn chụp bữa- quay tao hả? Bữa hứa tới mua sách, bữa nay mới ghé được. Ra đây chơi hả? Anh Nam làm ở chỗ tôi á. Vậy à, chúc mừng nha, có công ăn việc làm đàng hoàng rồi. Đừng chọc quê tao nha. Nhớ vụ ở Lâm Đồng không? Chắc lại quên sạch cái chuyện hồi tối hôm qua rồi phải không? Tối hôm qua Ba má tôi nói á, là mỗi lần anh nhậu xỉn là anh quên không còn nhớ gì hết. Đúng thiệt, nhìn cái mặt ngơ ngác là biết liền. Anh nói chuyện tối hôm qua là sao? Hồi tối hôm qua ảnh nhậu xỉn, đón taxi về nhà tôi, không có tiền trả, đáng lý là bị taxi bắt lên công an rồi. Nhưng mà nhờ ba má tôi thương tình, trả tiền giùm cho, không thôi giờ này còn bị nhốt ở trên đồn rồi. Vậy là tối hôm qua thiệt chứ không phải mơ đấy nha. Trúc nói vậy là sao? Đâu có gì đâu. Anh Nghĩa muốn mua sách gì anh Nghĩa mua đi, tôi để giấy vốn cho anh. Cảm ơn. Hay là Trúc biết cuốn nào hay Trúc lựa cho Nghĩa đi. Trời ơi, tôi đâu có biết anh thích đọc sách gì đâu. Anh muốn đọc cái gì thì anh tự lựa đi. Ê, anh bán sách á, chắc anh đọc nhiều, anh lựa giùm tôi đi. thích đọc tự mà lựa. Làm gì mà cắt gọng khách hàng vậy trời. Xin lỗi. Thôi anh Nghĩa tự lựa đi, nha. Lựa lẹ rồi biến đi. Thôi anh đi chỗ khác đi, chút nữa lại. Im đi. Chịu quá rồi, đi. Ê, bữa sau nhậu xỉn á, đừng qua nhà tôi quậy nha. Tôi với ba má tôi bực mình anh lắm á. Ê Trúc. Gì nữa? Mà nè, Trúc đừng nói với thằng Nghĩa là tôi ở chung với Trúc nha. Biết rồi, Nhớ nha. biết rồi. Ủa Trúc, bộ với khách nào ảnh cũng gay gắt vậy hả? Hai người bán đây lâu chưa? Cũng mới à. Hùng vốn hả? Đâu có đâu, chỗ sách này là của tôi mà. Tôi thuê anh bán á. Trả nhiêu tháng vậy? Ủa mà chuyện này anh hỏi chi vậy? Đâu liên quan gì đến anh đâu. Tôi cũng vô duyên thiệt. Tại vì tôi muốn hỏi á, để tôi về tôi kể cho ba má tôi nghe. Chắc ba má tôi ngạc nhiên lắm. Nghe nói hồi trước Nam với Trúc á ghét nhau lắm. Trúc còn tát vô mặt Nam nữa mà. Thì cũng có tát một cái. Có mạnh không vậy? Thì đâu. Thằng chó Nghĩa, tao mà be con một chút, tao đập chết mày rồi. Lại còn dám nhắc chuyện ở Lâm Đồng nữa chứ. Mà thế nào cũng kể cho hai ông bà kia nghe là mình phụ Trúc bán sách. Chắc họ sướng lắm đó. Rồi còn vụ taxi nữa. Tưởng mơ, ai về là thiệt. Nhục nhã ghê.
Mẹ. Con có gặp thằng Nam không? Dạ có. Chuyện xảy ra làm sao? Kể đi, mẹ sốt ruột quá. Dạ. Em từ từ để cho Nghĩa nó thở đó chứ. Vô nhà đi con, nhanh lên. Dạ. 15.000 đó cô. Đây cô chờ một tí, con mở bao nè. Con gửi cô. Trúc, thằng Nghĩa về lâu chưa vậy? Lâu rồi, mà sao giờ này anh mới về? Cảm ơn cô. Thôi cô về. Thì đâu có biết là nó về lúc nào đâu. Lỡ đụng mặt nó thì sao? Thấy ghét cái mặt đó quá. Xanh trốn hoài được. Ảnh nói là tới đây mua sách nữa đó. Chết tôi rồi, bực mình quá. À, mà Trúc có kể chuyện của tôi không? Anh nói tôi không có kể mà. Thì có dặn rồi, nhưng mà lỡ Trúc nói ra thì sao? Anh ta cũng không có hỏi nữa. May quá. Anh ta chỉ hỏi tôi á là không biết tiệm sách này là tôi với anh Hùng hả? Ủa, vậy Trúc có không? Sao mà được, tiệm sách này là của tôi mà, tôi thuê anh bán. Cô gật đầu thì có sao đâu. Sao không gật đầu giùm tôi một cái? Anh biết tôi đâu thích nói dối. Ủa, bà làm ông chủ đỡ mắc cỡ hơn hả? Tất nhiên rồi. Đi bán sách chứ có phải đi ăn cướp ăn trộm gì đâu mà mắc cỡ. Thì tại cô đâu có ở trong hoàn cảnh của tôi đâu mà cô hiểu. Ủa, mà thằng Nghĩa có hỏi gì về tôi nữa không? Anh ta hỏi hả là một tháng tôi trả anh bao nhiêu tiền. Thằng nhiều chuyện. Tôi cũng thấy vậy á, cho nên tôi nói với anh ta đâu cần biết chuyện này làm cái gì. Cảm ơn Trúc. Rồi nó nói sao? Anh ta nói anh ta muốn biết á để về nhà kể cho ba mẹ anh ta nghe. Biết ngay mà. Thằng khốn. Anh ta còn nói hả, ba mẹ anh á, ba mẹ anh ta sẽ giật mình nếu biết anh với tôi bán chung ở đây. Trời ơi, thế nào họ cũng kéo tới đây xem tôi như là xem thú trong sở thú vậy. Chết tôi rồi. Mà nhục nhất là tối hôm qua nhậu xỉn, rồi tới nhà nó quậy nữa chứ. Trời ơi. Thôi anh ngồi đây bán sách đi, tôi đi mua xe đạp khác. Mà hả, tôi trừ vô tiền lương của anh đó nha. Mới đầu tháng à, mà tiền lương của anh thâm rồi đó. Ủa, mà sao càng làm càng thiếu nợ vậy trời? Còn vụ thằng Nghĩa nữa, giải quyết sao đây ta? Số mình chỉ có quắc thôi, binh đường nào cũng lủng hết. Mới sáng sớm mà trời đã mưa rồi. Không biết mưa này chừng nào mới tạnh. Mà tôi thấy xe này đẹp hơn xe cũ á. Nhưng mà xe cũ có nhiều kỷ niệm hơn. Không tiếc xe, mà tiếc kỷ niệm gắn với xe. Bảo Nam, anh làm gì mới sáng sớm mà mặt anh đăm chiêu vậy? Nhớ chuyện thằng Nghĩa hôm qua. Thôi quên chuyện đó đi. Muốn quên lắm, nhưng đâu có quên được. Tôi đang suy nghĩ là không biết. Wow, anh đang suy nghĩ hả? Lạ nha. Trúc quá đáng vừa thôi nha. Tôi là người chứ đâu phải là bò đâu mà không biết suy nghĩ hả? Thì tôi thấy anh đang buồn, cho nên tôi đùa một câu thật duyên dáng để anh vui. Vậy mà cũng chửi tôi nữa là sao? Mắc cười quá. May là Trúc tính đùa có duyên mà còn vô duyên vậy. Chứ nếu mà Trúc tính đùa vô duyên thì còn vô duyên cỡ nào nữa. Trời. Thì lúc đó hả, vô duyên sẽ trở thành vô cùng duyên dáng. Lại thêm một câu vô duyên nữa. Mà ở chung với Trúc lâu vậy mà không hiểu sao đến bây giờ tôi mới chợt nhận ra Trúc là người nói đùa vô cùng vô duyên dáng. Thì trước đây tôi đâu có bị vô duyên đâu. Ở chung với anh tôi mới bị lây đó. Anh cũng nghe người ta nói gần mực thì đen hả? Trời, nói đùa vô duyên chứ có phải là bị dịch cúm gia cầm hay bệnh heo tai xanh đâu. Mà lây từ người này qua người khác. Bó tay, vô duyên thấy ghê. Cái gì cũng bị lây hết trơn á. Anh cũng nghe người ta nói hả, là ở chung với rận có ngày sẽ bị chó cắn hay sao? Là sao? Hiểu chết liền. Tự nhiên ở chung với rận có ngày bị chó cắn là sao? Ha, ý tôi là ở chung với chó có ngày thế nào cũng bị rận cắn. Nói gì đúng hơn. Câu này nghe lạ vậy. Tôi mới nghe lần đầu tiên á. Câu này của doanh nhân nào vậy? Mới nghe lần đầu là đúng rồi. Câu này của tôi á, tôi mới nghĩ ra tức thì luôn. Hay không, hay không? Của Trúc. Trời ơi, hèn gì.
hay tôi chết liền á. Mà Trúc đểu vừa thôi nha. Ở chung với chó có ngày bị rận cắn là như thế nào? Trời ơi, khác nào với tôi là con chó. Rồi bệnh vô duyên thì nghĩ giống như con rận. Từ con chó là tôi bò qua cắn Trúc, đúng không? Ha. Xin lỗi, tôi đâu có ý đó đâu. Tôi chỉ muốn tìm một thí dụ cho câu gần mực thì đen thôi. Mà tôi quên chuyện đó đi. Nói càng ngày càng thấy vô duyên bế tắc, không có đường ra luôn á. Cảm ơn Trúc đã dám nhìn thẳng vào sự thật. Trúc thật dũng cảm. Tuy vô duyên nhưng dũng cảm. Anh đã đỡ buồn chưa? Thôi đã đỡ rồi. Vậy sao không thấy ai cảm ơn tôi hết vậy ta? Cảm ơn. Được chưa? Ủa? Mà nãy giờ anh nói anh đang suy nghĩ. Anh suy nghĩ gì vậy? Tôi nói cái này Trúc đừng chửi tôi vô duyên nha. Chưa nói làm sao biết chửi hay không? Vô duyên quá. Trời, chưa nói đã bị chửi là vô duyên rồi kìa. Thì nói đi. Có gì Trúc bỏ qua nha. Thì nói đi. Nếu mà tôi không phụ Trúc bán sách nữa thì Trúc có cho tôi ở đây chung với Trúc nữa không? Anh không muốn phụ tôi bán sách nữa thì anh làm cái gì? Tôi sẽ đi kiếm việc làm. Nhưng mà anh sẽ làm cái gì? Tôi chưa biết, nhưng mà tôi sẽ đi tìm. Nếu tôi tìm được việc khác, Trúc vẫn cho tôi ở đây một thời gian chứ. Tôi nghĩ cuối tháng tôi mới lãnh lương, nên tôi không thể tự trang trải tiền ăn và tiền thuê nhà ngay được. Mà tôi nợ Trúc quá nhiều rồi. Tại sao anh muốn tìm việc khác mà không phụ tôi bán sách nữa? Tôi đã suy nghĩ kỹ lắm rồi. Có hai lý do. Lý do thứ nhất á, là nếu tôi còn phụ Trúc bán sách nữa thì tụi con Diệp thằng Khánh lại tiếp tục tới chỗ bán sách để quậy Trúc nữa. Lý do đó chính đáng. Còn lý do thứ hai, có phải vì Nghĩa kể ba mẹ anh biết anh phụ tôi bán sách cho nên muốn tránh mặt họ không? Tôi không muốn họ biết tôi ở đâu, làm gì. Tôi không ở hoàn cảnh của anh, nhưng tôi hiểu tình cảnh của anh lúc này. Tôi nghĩ anh không thể chạy trốn hay né tránh những gì làm mình đau buồn mãi được. Tại sao anh không thử đối diện với nó? Biết đâu nhờ ba mẹ anh tới mua sách mà mối quan hệ giữa anh và ba mẹ anh sẽ trở nên tốt đẹp hơn thì sao? Anh cũng đã thay đổi nhiều rồi mà. Họ tới mua sách, thấy anh như vậy, biết đâu họ sẽ tha thứ cho anh. Họ không tin tôi thay đổi đâu. Bởi vì tối hôm qua tôi nhậu xỉn tới nhà họ gây chuyện gì Trúc biết rồi mà. Chắc chắn họ sẽ không bao giờ nghĩ tốt về tôi đâu. Họ sẽ không bao giờ tha thứ cho tôi, cũng như tôi không bao giờ tha thứ cho họ. Nếu anh đã nói vậy thì tôi đồng ý. Anh cứ đi kiếm việc làm đi. Tôi sẽ tiếp tục cho anh mượn tiền để trang trải tiền ăn tháng đầu, và tiếp tục cho anh ở đây. Cảm ơn Trúc. Trúc tốt với tôi quá. Tôi tốt với anh vậy thì anh đừng phụ lòng tôi đó nha. Anh phải cố gắng sống tốt. Tôi tin anh sẽ thành công. Thành công? Tôi bây giờ làm sao dám nghĩ đến hai chữ thành công. Hoàn cảnh của tôi bây giờ chỉ mong sao có việc làm để không phải chết đói và không phải ngủ ngoài đường thôi. Mà cả hai việc đó tôi còn không phải tự lo được mà phải dựa vào Trúc. Nhiều khi tôi tự hỏi, tại sao Trúc tốt với tôi như vậy? Tốt một cách kỳ lạ. Tại sao Trúc lại tốt với tôi nhiều như vậy? Thì tại vì anh đẹp trai, tính tình dễ thương được chưa? Cảm ơn Trúc đã nói sự thật về tôi nha. Anh là người luôn luôn ảo tưởng về bản thân mình đó nha. Trời, tôi đâu có tự nói là tôi đẹp trai, tính tình dễ thương đâu, mà chính miệng Trúc nói ra mà. Tôi chỉ gật đầu xác nhận điều Trúc nói là đúng thôi. Vậy mà cũng bị chửi nữa. Kỳ không? Nói tóm lại thế này, tôi đã tốt với anh thì anh phải cố gắng sống tốt, sống đàng hoàng. Hứa đi. Rồi, tôi xin hứa. Hứa là bỏ tất cả những tật xấu luôn, như là nhậu nhẹt nè, bài bạc nè, xài tiền hoang phí và lười biếng nữa. Tôi hứa. Làm người tốt bao giờ cũng khó hơn làm người xấu. Nhưng một khi trở thành người tốt rồi thì coi như đã thành công rồi đó. Hai chữ thành công đối với tôi chỉ đơn giản vậy thôi. Đừng có làm phụ lòng tôi đó nha. Tôi hứa mà. Trời hết mưa, tôi đi xin việc làm ngay. Ừ.
Bán quần áo có vẻ dễ, không cực, lại còn mát mẻ nữa. Chào anh muốn mua gì anh cứ lựa đi. Ở đây thôi, tôi không mua gì hết. Cảm ơn. Bác sẽ nghe lời cháu. Bác sẽ nói lại với bác trai với thằng Nghĩa. Chào cháu. Trúc gọi điện thoại tới, nói em, anh và thằng Nghĩa đừng có đến chỗ Trúc bán sách nữa, sợ thằng Nam nó buồn. Để anh nói lại với thằng Nghĩa. Còn cái tin này mới quan trọng nè. Thằng Nam quyết định là không bán sách nữa, sẽ đi tìm một công việc khác. Tốt. Vậy là cuộc đời thằng Nam sắp bước qua một bước ngoặt mới rồi đó. Rồi nó sẽ thấm thía nhiều điều khác nữa. Trời ơi, chỉ cần mở miệng ra nói là ở đây có cần tuyển nhân viên không? Sao mà khó vậy trời? Cứ như vậy thì biết bao giờ mới tìm việc được. Chỗ nào cũng phải xin việc. Vô đại luôn đi. Cậu có hồ sơ xin việc chưa? Phải có hồ sơ xin việc nữa hả? Ừ, đi xin việc phải có hồ sơ chứ, để tôi còn biết cậu là ai. Ủa, mới đi xin việc lần đầu hả? Dạ. Vậy về làm hồ sơ xin việc, rồi nộp cho tôi trong ngày hôm nay. Anh cho em hỏi, công việc em sẽ làm là gì? Cũng đơn giản lắm. Từ sáng đến tối, chỉ có một việc là rửa chén dĩa. Rửa chén dĩa? Ừ. Anh ơi, nếu bị bể có phải đền không anh? Có chứ. Ngày làm 10 tiếng, lương 1 triệu một tháng. Nếu như mà cậu đồng ý thì nộp hồ sơ cho tôi trong ngày hôm nay. Anh cho em hỏi, ở đây còn công việc nào khác không anh? Không. Không xin được việc gì hả? Đi làm phải có hồ sơ xin việc thì người ta mới nhận. Hồ sơ gì? Hồ sơ xin việc, trong đó ghi lý lịch, rồi phải ra phường chứng nữa. Rắc rối quá vậy. Tôi có mua một bộ hồ sơ nè, 2.000 một bộ, Trúc xem đi. Xem đi. Chỗ này ghi nơi ở hiện tại, tôi cũng không biết ghi sao nữa, bởi vì nhà Trúc đâu có địa chỉ đâu. Xong ghi địa chỉ nhà ba mẹ anh. Không được, tôi không muốn dính dáng tới họ nữa. Rồi lỡ trong thời gian làm việc tôi có gây ra hư hỏng đổ bể gì, họ đến đó đền bù á, tôi nhục lắm. Thì anh cố gắng anh làm thật tốt, đừng gây ra thiệt hại gì hết. Làm sao mà tôi tránh được? Trúc biết tính tôi rồi còn gì nữa. Tôi làm việc gì cũng tệ, lại không quen phục vụ người khác, thế nào cũng gây ra hư hỏng thiệt hại. Ừ, anh nói cũng có lý. Bởi vậy sáng nay có chỗ chịu nhận tôi vô làm chứ. Lương một tháng 1 triệu hẳn thôi, mà tôi đâu có dám nhận. Anh từ chối việc làm hả? Tôi thấy 1 triệu cũng được mà. Làm sao mà dám nhận? Lương 1 triệu một tháng, làm sao mà đủ để đền bù thiệt hại mà chắc chắn tôi sẽ gây ra trong quá trình làm việc. Nhưng mà anh nhận việc gì mà chưa làm đã chắc chắn gây ra thiệt hại rồi. Cô biết việc gì không? Rửa chén trong nhà hàng. Trời ơi, sao đúng người đúng việc vậy? Cũng hên là anh không nhận á. Chứ anh mà nhận, tôi cũng dám cho anh đi làm nữa. Đừng nói là 1 triệu, chứ 10 triệu cũng không đủ để anh bù tiền bể chén dĩa nữa. May quá. Vậy mà tôi cứ tưởng bị Trúc la, rồi bắt tôi quay lại cái chỗ nhà hàng đó để xin việc, rồi về bắt tôi tập rửa chén để mà quen công việc. Chết tôi luôn à. Ủa, mà sao tôi không nghĩ ra chuyện đó ta? Trời, tôi nói chơi mà. Tôi cũng nói giỡn chứ bộ. Vậy mà làm tôi hết hồn. Trời, chứ tôi đâu có ngu. Tự nhiên lấy chén dĩa của mình ra cho anh thực tập để anh làm bể. Mà đâu phải anh thực tập một lần. Kiếm gì khác đi. Tuân lệnh. Địa chỉ ghi sao đây? Rồi phải ra phường chứng nữa. Đây nè. Ra phường chứng nữa hả? Ừ. Trời ơi, vậy đâu có được. Lên phường chứng công an họ biết nhà tôi, họ xuống họ bắt đi rồi sao? Chẳng khác nào không đánh mà khai. Lại ông tỏi bụi này nè. Mà ở đâu người ta cũng đòi cái hồ sơ này hết hả? Tôi cũng nghĩ vậy á. Trời. Để tôi tìm cách khác giúp anh thử coi làm sao. Mà tôi cũng đâu có quen ai để giúp anh xin địa chỉ. Anh nghĩ lại coi còn quen ai nữa không? Chắc không. Tôi biết ai rồi. Biết gì? Biết người để giúp anh xin nhờ địa chỉ để ghi vô hồ sơ này nè. Ai vậy? Bà Mười, anh biết bà Mười không?
Bà Mười nào? À, nhớ rồi. Là bà Mười á hả? Mà anh đi lấy nước đó. Mà Trúc có chắc là bà cho nhờ không? Trời ơi, tôi chắc mà. Xong việc tôi qua nhà bà Mười liền. Ok, quyết định vậy đi ha. Xin lỗi anh, cho em hỏi, em thấy ở ngoài cửa có đề bản tuyển nhân viên á. Em tính nộp hồ sơ xin việc được không ạ? Anh muốn hỏi là em có biết Mai không? Dạ không. Ồ. Vậy em có biết theo không? Không ạ. Nếu vậy thì anh nghĩ là anh không tuyển em vô được. Thế nhân viên bán hàng thì sao ạ? Ở đây có đủ rồi em. Vậy có gì khác không anh? Không. Cảm ơn anh. Không có gì. Dạ xin lỗi, chị cho hỏi ở đây có tuyển nhân viên bán hàng không ạ? Ở đây không tuyển nhân viên bán hàng anh ạ. Cảm ơn chị. Ê, đồ mất dạy. Mày còn thiếu nợ tiền tao mà mày còn dám nói với tao những lời như vậy hả? Nè, mày ngon. Mày nói lại cái câu mày vừa nói thử coi nè. Tao mà không rạch mặt mày ra, tao làm con mày đó. Trời ơi. Bà Sáu. Đồ mất dạy. Bà Sáu. Cho con xin lỗi đi. Con lỡ Lỡ cái con mẹ mày á. Mày lê xác ra đây, quỳ mọp xuống lại lục gian xin tao mới cho mày mượn tiền. Mà có phải 1 lần, 2 lần tao mới cho mày mượn đâu. Thằng Nghĩa học giỏi lắm đó, năm nào nó cũng được với khen. Mày giác xác mày tới Đúng đây, là bà Sáu rồi. 5 lần 7 Giống lượt, y chang bà mày Sáu lại à. lục gian xin tao. Tao thấy Bà tội Sáu nghiệp, sẽ lại Sài tao Gòn mới đóng cho phim. mày mượn. Con biết rồi. Vậy mà bây giờ mày lại ăn nói lật lọng. Đến phút cuối em chợt nhận ra anh là người em yêu trong suốt cuộc đời này. Đến phút ấy ta đã dành cho nhau hơn ngàn lần câu yêu thương, hơn cả một trái tim. Người yêu ơi muốn nói bao điều, Nhưng sao môi này cứ thẹn thùng giấu giếm. nhìn sâu trong đáy mắt dịu dàng, Chẳng cần lời nào hơn. khi ta đã thấy được yêu thương, bên nhau ta gửi mây cho trời. Bên nhau ta cưỡi hoa cho cánh giây phút này. Giây phút này nguyện luôn mãi có đôi, bên nhau xin giữ mây bềnh bồng. Bên nhau lòng nghĩa sao đắm say. Trọn vẹn cho nhau Nhé anh giây phút này. Đến phút cuối em chợt nhận ra anh là người em yêu trong suốt cuộc đời này. Đến phút ấy ta đã dành cho nhau hơn ngàn lần câu yêu thương,